Khởi nguồn từ các công trường khai thác đá, làm nền đường, các đơn vị xây dựng nhà ga, các đội làm cầu, đặt đường, các đội chỉnh tu, đại tu đường, lắp đặt hệ thống thông tin, tín hiệu. Xí nghiệp Liên hợp Công trình Đường sắt được thành lập với sứ mệnh hoàn thành các nhiệm vụ khôi phục các tuyến đường sắt chịu thiệt hại nặng nề từ chiến tranh như Hà Nội Mục Nam Quan, Hà Nội Vinh, Hà Nội Lào Cai. Đến ngày 5 tháng 11 năm 1973, Xí nghiệp Liên hợp Công trình Đường sắt chính thức được thành lập với trụ sở đóng tại Hà Nội. Đây là tổ chức và cũng là tên gọi đầu tiên của Công ty Cổ phần Tổng Công ty Công trình Đường sắt hiện nay. Kể từ sau khi chính thức được thành lập, với kinh nghiệm, khả năng sửa chữa cầu đường trong chiến tranh, thời gian thi công nhanh và đảm bảo chỉ tiêu quy định, Liên hợp thường xuyên nhận được các nhiệm vụ do Tổng cục Đường sắt giao phó. Đặc biệt, với nhiệm vụ lớn và khó khăn là khôi phục tuyến đường sắt Bắc Nam. Năm 1975, Xí nghiệp Liên hợp Công trình Đường sắt vinh dự là đơn vị được lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải giao nhiệm vụ khôi phục tuyến đường sắt thống nhất đoạn Tiên An - Đà Nẵng dài 192 km. Đây là tuyến đường bị chiến tranh tàn phá nặng nề nhất, có tính chất quyết định thông tàu toàn tuyến đường sắt thống nhất Bắc Nam. Phát huy truyền thống dũng cảm từ những năm chiến tranh cùng những kinh nghiệm và khả năng của mình, chỉ trong một thời gian ngắn, cán bộ, công nhân viên đã phối hợp cùng với người dân địa phương hoàn thành cơ bản nhiều công trình trọng điểm như cầu Sông Bồ, Mỹ Chánh, Thạch Hãn. Nhiều đoạn đường đã hình thành, nhiều nhà ga và hệ thống thông tin, tín hiệu đã được xây dựng. Sau khi hoàn thành vượt tiến độ các công trình được giao, Liên hợp còn tiếp tục viện trợ các đơn vị bạn ở đoạn An Tân, Trà Bông. Có thể nói, với những thành tích đặc biệt xuất sắc trong việc khôi phục tuyến đường sắt thống nhất, hai miền Nam Bắc thông thường là một sự kiện quan trọng, có ý nghĩa to lớn với Xí nghiệp Liên hợp Công trình Đường sắt. Đó chính là bước đệm để Liên hợp gặt hái được thêm nhiều thành tựu trong các giai đoạn phát triển về sau và nhận được các danh hiệu cao quý mà Đảng và Nhà nước trao tặng. Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, danh hiệu Anh hùng lao động, Huân chương độc lập hạng nhất, Huân chương lao động hạng nhất. Ngay từ khi bước vào thời kỳ đổi mới, mặc cho có nhiều khó khăn, thách thức, trước hết là do đặc điểm là một đơn vị xây dựng cơ bản mang tính chất đặc thù của ngành đường sắt. Thứ hai là cơ chế thị trường, cạnh tranh quyết liệt, trong khi tư tưởng bao cấp nặng nề. Xí nghiệp Liên hợp Đường sắt đã có những bước đi táo bạo với tầm nhìn dài hạn. Đổi mới hay là chết? Với khẩu hiệu hành động này, cùng với sự đồng thuận của các cán bộ, công nhân viên, những con người tâm huyết còn ở lại với đơn vị, có tinh thần khắc phục khó khăn, ham học hỏi, dám nghĩ, dám làm, đã cùng nhau có những bước chuyển mình, mở đầu cho công cuộc đầu tư và áp dụng công nghệ mới với mục đích đón đầu, phục sự phát triển của ngành lúc bấy giờ. Khi mở rộng đa dạng hóa sản phẩm thì chúng tôi bước sang thi công cầu đường bộ. Cái việc đầu tiên của chúng tôi là đào tạo tay nghề cho người lao động. Thứ hai là đào tạo cán bộ quản lý. Thứ ba là đầu tư cả cái thiết bị tiên tiến hiện đại có chất lượng cao như máy khoan cọc nhồi, cần gầu và máy đúc hứng cân bằng. Thì chúng tôi đã thi công các cái công trình đường bộ có chất lượng cao nhất. Để trong quá trình thực hiện đổi mới ấy, thì cái sản lượng của đường bộ ấy, nó chiếm đến 70% sản lượng của toàn công ty. Trong lúc đó đường sắt chỉ có 30% thôi. Đây là một cái kết quả rất to lớn cho người lao động và cho công ty cổ phần Tổng ty Công sắt, là vì nó đã chuyển hướng được toàn bộ cái lao động sản xuất đường sắt sang làm đường bộ và làm cả đường sắt song song. Sau chuyển đổi thì chúng tôi đã lọt vào cái top 500 doanh nghiệp có doanh thu từ 1.500 tỷ trở lên. Tự hào nhất đó là cái sự cần cù nỗ lực, cái chịu khó của người lao động. Họ hăng say về công việc của họ, và họ là khi đã đi học cái chuyển đổi từ cái mô hình đường sắt sang làm đường bộ thì họ phải nói rất là ủng hộ. Họ ngày đêm họ thi công, họ học hỏi của những cái người bạn, người dạy việc của họ và thi công ở hiện trường của họ nó rất phấn khởi. Đấy là cái tự hào của chúng tôi, là cái chuyển đổi một cái mà đồng lòng được cả trên dưới là họ đều ủng hộ, bởi vì không có việc ở sang đường bộ, mà đường bộ thì là dễ làm hơn đường sắt. Cho nên mà công nghệ đường bộ thì rất khó, nhưng mà chịu khó chịu khổ của người lao động thì tôi tự hào nhất là cái tấm lòng của người lao động. Khi mà tham gia vào thi công chuyển đổi mô hình rồi là mở rộng cái đa dạng hóa sản phẩm thì chúng tôi cũng làm được rất nhiều điều mà nâng cao được cái sản lượng, nâng cao được cái doanh thu, nâng cao được cái vị thế của doanh nghiệp cho đến ngày hôm nay. Bước sang thế kỷ 21, với sự thay đổi của Đảng và Nhà nước về chủ trương, định hướng và đặc biệt là chủ trương cổ phần hóa, Liên hợp đã có nhiều thay đổi trong quá trình vận hành. Năm 2003, đổi tên từ Xí nghiệp Liên hợp Công trình Đường sắt thành Công ty Công trình Đường sắt. Năm 2004, chuyển đổi từ doanh nghiệp nhà nước thành Công ty Cổ phần Công trình Đường sắt,
Năm 2011, đổi tên từ Công ty Cổ phần Công trình Đường sắt thành Công ty Cổ phần Tổng Công ty Công trình Đường sắt. Năm 2021, đúng ngày 5 tháng 11, nhân dịp kỷ niệm 48 năm, RCC thay đổi nhận diện thương hiệu và nâng cấp hệ thống website với nhiều tiện ích và tính năng, mở rộng kết nối. Ngoài các công trình đường sắt, Tổng công ty đã và đang tham gia xây dựng các công trình giao thông đường bộ của mạng lưới đường bộ quốc gia. Bên cạnh đó, RCC còn mở rộng kinh doanh và gặt hái được nhiều thành tựu đáng kể ở các mảng dịch vụ khác như sản xuất kết cấu, phụ kiện cho ngành đường sắt. Trải qua quá trình phát triển 50 năm gắn liền với các công trình đường sắt, nối tiếp truyền thống của các thế hệ tiền thân. Dũng cảm, kiên cường, thông minh, sáng tạo. Giờ đây, Công ty Cổ phần Tổng Công ty Công trình Đường sắt đứng trước sự phát triển của khoa học và công nghệ. Công nghệ đường sắt tốc độ cao của các nước trên thế giới, với những bước phát triển nhảy vọt, từ chạy trên ray đến chạy trên điện tử và hiện nay là chạy trong đường ống, với vận tốc lên tới hàng trăm km mỗi giờ. Cùng cơ hội rộng mở khi được chính phủ quan tâm, chú trọng trong việc quy hoạch mạng lưới đường sắt, với tầm nhìn trở thành vị trí số 1 trong xây dựng công trình đường sắt ở Việt Nam. Tổng công ty hướng tới là đơn vị tiên phong trong việc cung cấp các giải pháp hiệu quả cho các công trình, dự án. Trong những năm gần đây, Tổng công ty đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng, đầu tư mạnh về nguồn nhân lực và trang thiết bị hiện đại. Đặc biệt hơn, thông qua việc hợp tác với Công ty Trách nhiệm hữu hạn Công nghiệp MH, đơn vị duy nhất tại Việt Nam nghiên cứu và cho ra đời công nghệ Core Top Down, công nghệ thiết kế và thi công móng hầm nhà cao tầng. Core Top Down cho phép quá trình thi công trụ cầu từ 4 bước chỉ còn 1 bước. Thi công xong cọc là xong trụ cầu. Không cử vây, không đài cọc. Tiết kiệm đáng kể thời gian, chi phí và rủi ro trong thi công. Với sự hợp tác cùng với công ty MH và tính ứng dụng của công nghệ Core Top Down, Tổng công ty sẽ tạo ra nhiều bước tiến mới cho ngành đường sắt Việt Nam. Thì cũng là một sự tình cờ, MH và RCC đã có những mối quan hệ trong công việc từ những năm 2001. Tại thời điểm đó thì khi RCC có những cái đầu tư đẩy mạnh về công nghệ, đặc biệt là công nghệ khoan cọc nhồi, công nghệ về những cái trạm trộn bê tông cao cấp. Đến nay chúng tôi có thể thấy là rất là vui là RCC vẫn giữ được cái truyền thống của một công ty hàng đầu trong lĩnh vực thi công những cái công trình đường sắt, nhưng đã kịp bổ sung cho mình những cái công nghệ, những cái nhân sự, những cái nguồn lực mới để mà đi đầu đón trước cái công nghệ để phục vụ những cái dự án mà sẽ là rất là trọng điểm quốc gia. Với cái góc nhìn của chúng tôi thì RCC không chỉ phù hợp là một đơn vị có truyền thống, không chỉ phù hợp là vì đã có những kinh nghiệm hợp tác với nhau một cách và có độ tin cậy với nhau, mà bản chất những công nghệ thi công của MH khi được ứng dụng vào ngành công nghiệp đường sắt, cầu đường sắt thì nó cũng là một cái sự phù hợp đặc biệt cao cho cả hai bên. Và bản thân RCC, các lãnh đạo cũng như là hệ thống cán bộ của RCC cũng là luôn có một cái ý thức về việc là thay đổi và cập nhật những cái công nghệ mới. Chúng tôi có cái niềm tin rất là rõ ràng rằng là nó sẽ được đưa vào và sẽ đem lại những cái thành công rất là tốt đẹp cho cả hai bên, cũng như là làm thay đổi cái diện mạo thi công của cái ngành đường sắt Việt Nam. Giao thông là một trong những minh chứng cụ thể nhất cho sự phát triển của mỗi quốc gia. Vì vậy, sự phấn đấu xây dựng những con đường hiện đại, đồng bộ là hành động thiết thực để tri ân quá khứ, xây đắp tương lai. Và đây cũng là điều mà RCC luôn hướng tới và đặt ra cho mình những mục tiêu cụ thể về việc phát triển giao thông vận tải đường sắt hiện đại. RCC đặt kỳ vọng sẽ một lần nữa trở thành cái tên được góp mình trong các dự án phát triển tuyến đường sắt Bắc Nam sắp tới. Như 50 năm trước đã từng,